Chào đón tân sinh viên APTECH 2021, bạn Đặng Đức Minh, Đỗ Khắc Dương, Hà Đình Lâm, Hoàng Quốc Huy, Lê Ngọc Anh Vũ, Lương Đình Minh, Lương Minh Khang, Lưu Quang Đức, bạn Nguyễn Đăng Phúc, Nguyễn Hương Trà, Nguyễn Hữu Hiếu, Nguyễn Long Vũ, Lê Đức An, Ngô Minh Chiến, Nguyễn Anh Tú, Nguyễn Tuấn Đạt, bạn Nguyễn Văn Đại, Nguyễn Văn Lập, Nguyễn Văn Trường, Nguyễn Văn Tùng, Nguyễn Tấn Dũng, Nguyễn Thị Chiến, Nguyễn Thu Minh, Nguyễn Trần Đức Minh, bạn Hồ Gia Huy, Lê Đặng Trường Phát, Lê Đức Anh, Lê Đức Thắng, Phạm Nam Anh, Phạm Trung Hiếu, Nguyễn Tương Đại, Nguyễn Trung Đức, Đỗ Chí Trung, Đỗ Minh Thành, Đoàn Hà Anh, Doãn Hoàng Anh, bạn Lê Quốc Trung, bạn Lê Thị Ánh Lan, bạn Dương Văn Hoàng, bạn Doãn Hoàng Hải, Nguyễn Quốc Tuấn, Nguyễn Thanh Vân, Vương Toàn Huy, Vương Hoàng Phúc, Trần Quang Sơn, Vũ Đức Anh, Đỗ Thiện Quân, Phạm Quang Hưng, bạn Nguyễn Minh Quang, Nguyễn Phan Anh, Nguyễn Nguyên Trương, Nguyễn Quốc Việt, Bùi Anh Tuấn, Bùi Văn Đạo, Cao Minh Quân, Cao Thái Tuân, Đặng Anh Tuấn, Chu Văn Thảo, Nguyễn Đắc Chiến, Nguyễn Hải Sơn, Nguyễn Quốc Việt, Nguyễn Quý Huân, Nguyễn Khánh Dương, Nguyễn Mạnh Hùng, bạn Nguyễn Linh Chi, Nguyễn Minh Nhật, Nguyễn Chí Thanh, Nguyễn Bá Tuấn, Nguyễn Bá Trường, Nghiêm Ngọc Minh, Ngô Quang Huy, Lưu Ngọc Anh, bạn Trung Hà Bội Linh, Hoàng Minh Nghĩa, Nguyễn Minh Tâm, Lải Hòa, Đặng Mạnh Hùng, Đoàn Tuấn Anh, Đỗ Thị Minh Anh, Nguyễn Quốc Đạt, Nguyễn Đình Toàn, Ngô Minh Mẫn, Lê Nhật Hoàng, Lê Công Tuân, Lê Công Đạt, Lê Thái Toàn, Bùi Quang Lâm, Bạch Chí Vương, bạn Lê Thành Đạt, Hồ Trung Nghĩa, Huỳnh Tiến Thăng, Nguyễn Đức Mạnh, Kiều Minh Kha, Khưu Nhật Tím, Hồ Thị Thanh Thảo, Đinh Hoàng Nhật Minh, bạn Nguyễn Tiến Lộc, Nguyễn Quang Hiếu, Nguyễn Hoàng Gia, bạn Thái Hữu Tuấn, bạn Phan Văn Đức, Phan Trọng Dương, Phan Tùng Dương, Tạ Quỳnh Anh, bạn Tô Hồng Vũ, Phạm Đăng Đức, Trần Hữu Nguyên, Vương Quang Huy, Trần Xuân Dương, Vũ Tuấn Anh, Nguyễn Minh Tân, Nguyễn Hoàng Khải, bạn Nguyễn Minh Thành, Nguyễn Mạnh Phú, Trương Tấn Châu, Nguyễn Hữu Huân, Trần Công Minh, Nguyễn Quốc Trường, Trần Gia Huy, Trần Thế Việt, bạn Nguyễn Ngọc Anh, Nguyễn Ngọc Thúy Bình, Đỗ Thiện Quân, Nguyễn Phi Hùng, Nguyễn Thị Huyền Trang, Trần Minh Quân, Trần Trung Quân, Trần Như Bắc, Phạm Phúc Lợi, Phạm Nam Bình, bạn Phạm Duy Thái, bạn Nguyễn Trần Gia Huy, Trần Công Thiện, Trà Ngô Tuấn Anh, Nguyễn Nhật Hoàng Hưng, bạn Lê Đức Nam, bạn Phạm Hải Hưng, Phan Trung Nghị, Nguyễn Thị Hoàng Thanh, Đỗ Văn Hiếu, Trương Quách Mai Trân, Nguyễn Huy Thuận, Nguyễn Quốc Thịnh, Phan Nguyễn Khánh Vi, bạn Phan Anh Khang, Phan Hà Trung Tín, Lê Duy, Võ Nhật Linh, Nguyễn Tất Minh Trương, Bùi Tuấn Kiệt, bạn Hoàng Đình Minh, bạn Đoàn Phương Viễn, bạn Lê Đức Lộc.